25 feet, bề ngang 2,5 m. Tàu của Mỹ. Chiếc tàu này lớn quá. Tàu Mỹ nha mọi người, tàu Nhật. Boston. Đó. Gắn cái đuôi này ra để gắn mấy ngoài vô chế ngộ quá. Trước cũng có cái tài máy Suzuki mới toàn, nó để đây hơn chục năm giờ không có xài, còn trong thùng luôn. Nhưng màu đen cũ. Máy máy mới, để lâu lắm mà, để hơn chục năm, máy chưa xài. Suzuki 90 ngựa, 4 thề. Hai nhà máy, cũ. Cái máy là mới toàn chưa chạy. Chiếc này máy hàm lòng rồi đó. Được.